Bình minh trong rừng nhiệt đới Việt Nam cổ đại, có nhóm Homo erectus, gồm một nam và một nữ mang thai, họ đang sống ở đây. Bên trong hang động ẩm ướt, họ nằm ngủ trên lớp lá và da thú, người nam ôm chặt công cụ bằng đá, người nữ đặt tay lên bụng bầu. Người đàn ông thức giấc, kiểm tra hang động rồi ngồi dậy, mài đá vào cành cây để chế tạo giáo thô sơ, người nữ vẫn ngủ yên bên cạnh. Người đàn ông bước ra khỏi hang, tay cầm giáo nhọn, dừng lại ngắm nhìn rừng rậm mênh mông với vẻ thích thú và quyết tâm. Người đàn ông di chuyển thận trọng trong rừng sâu, chân trần bước nhẹ trên lá ướt, cầm giáo quan sát, mắt quét tìm con mồi. Một con lợn rừng cổ đại đào đất tìm thức ăn, người đàn ông ẩn sau thân cây, quan sát kỹ lưỡng, cầm giáo sẵn sàng. Người phụ nữ thức giấc trong hang, xoa bụng bầu, nhìn ra cửa hang với vẻ lo lắng, tay chạm vào tường đá rêu. Người đàn ông ẩn sau tảng đá, siết chặt cây giáo, quan sát lợn rừng đang ăn rễ cây, hơi thở nhẹ nhàng. Lợn rừng đào đất, bùn văng tứ tung, người đàn ông tiến lại đâm giáo nhưng bị trượt, lợn rừng bỏ chạy. Anh nhảy vòng lại từ sau gốc cây đón đầu, lợn rừng giật mình nhưng vẫn lao tới, người đàn ông né tránh, giữ thăng bằng cây giáo. Anh lại chặn được đầu và đâm giáo vào sườn nó, con vật ngã xuống đất ướt, máu chảy lênh láng, người đàn ông đứng thở hổn hển. Người đàn ông quỳ bên lợn rừng, chạm vào lông nó với vẻ hài lòng, rồi đứng dậy lau mồ hôi, mặt lộ vẻ suy tư. Anh vác lợn rừng lên vai, cơ bắp căng cứng, chân bước nặng nề qua lối đi quen thuộc, mặt lộ vẻ nỗ lực. Người đàn ông ấy tiếp tục vác mồi, bước chậm dần vì mệt mỏi, nhưng mặt lộ vẻ tự hào, ánh nắng chiếu qua tán lá. Người phụ nữ đứng ở cửa hang, mắt sáng lên khi thấy người đàn ông trở về. Người đàn ông đặt lợn rừng xuống đất, thở dài mệt mỏi. Người phụ nữ bước tới chạm lông lợn rừng rồi vuốt ve mặt người đàn ông, hai người mỉm cười ấm áp, ánh mắt trao nhau. Trong hang, người đàn ông ngồi cắt thịt lợn rừng bằng dao đá sắc, người phụ nữ ngồi cạnh bên quan sát chăm chú. Người đàn ông quỳ bên đống lá khô, đánh đá tạo lửa, đốt lên ngọn lửa nhỏ lan tỏa ánh sáng trong hang. Hai người xiên thịt lên que nướng trên lửa, mặt sáng lên bởi ánh lửa, quan sát thịt chín. Người phụ nữ xoa bụng bầu, cầm miếng thịt chín đưa cho người đàn ông với nụ cười hài lòng, người đàn ông vui vẻ nhận lấy. Hai người ăn thịt chậm rãi, trao đổi ánh mắt ấm áp, lửa kêu tí tách bên cạnh. Hai người đứng bên đống lửa, ôm nhau ngắm sao trời qua cửa hang, với vẻ yên bình. Ở ngoài hang có một con hổ răng kiếm cổ đại, đang lén lút rình rập, mắt sáng dưới trăng, tai vểnh lên nghe ngóng. Con hổ răng kiếm đến suối uống nước, tai vểnh lên cảnh giác, hình ảnh phản chiếu lung linh. Trong hang, người đàn ông thêm lá vào lửa, người phụ nữ ngồi sát bên, hai người quan sát ngọn lửa đang bùng lên. Người đàn ông ôm người phụ nữ vào lòng, hai người nằm ngủ trên lớp lá, vẻ mặt yên bình dưới ánh lửa. Một đàn tê giác cổ đại di chuyển trên thảo nguyên, gặm cỏ, một con ngẩng đầu ngửi gió. Một đàn ngựa hoang cổ đại phi nước đại qua khoảng trống, bờm tung bay dưới trăng. Hai người ngủ yên trong hang, nằm kề bên nhau, ánh lửa nhảy múa trên vách hang. Một con lười đất khổng lồ đang di chuyển chậm chạp, vuốt đào đất tìm thức ăn gần rừng rậm. Người đàn ông thức giấc, vươn vai, đứng ở cửa hang ngắm rừng dưới ánh bình minh. Người phụ nữ thức dậy, hai người đứng lên và bước đi rời khỏi hang. Người đàn ông đặt tay lên vai người phụ nữ, hai người cùng nhìn ra rừng rậm, thể hiện sự đoàn kết, yêu thương. Người đàn ông cầm tay người phụ nữ để dẫn đường, hai người bước ra khỏi hang đi vào lối rừng. Hai người tay trong tay đi sâu vào trong rừng, người đàn ông thường xuyên quan tâm chăm sóc người phụ nữ bên cạnh mình. Nhìn vào bàn tay nắm chặt của hai người, đó là tượng trưng cho sức mạnh của niềm tin. Hai người ngồi nghỉ bên tảng đá, người phụ nữ xoa bụng bầu với vẻ lo lắng, người đàn ông mắt luôn quan sát phía trước. Người đàn ông kéo người phụ nữ đứng dậy, hai người tiếp tục hành trình với vẻ đầy sự quyết tâm.
Một sinh vật giống như con hươu cao cổ vươn đầu lên để ăn lá trên cao, quét mắt xung quanh. Lại có thêm một đàn tê giác nữa di chuyển chậm, ngửi bụi rậm ở rìa rừng. Hai người đi bộ, mặt lộ vẻ rất khát, người đàn ông quét mắt như đang tìm kiếm nguồn nước. Bất chợt người đàn ông chỉ vào dòng suối lấp lánh, người phụ nữ mỉm cười vui mừng. Có một đàn ngựa vằn cổ đại tụ tập uống nước bên suối, một con ngẩng đầu lên nhìn. Người phụ nữ quỳ bên suối chạm nước, mỉm cười, người đàn ông quan sát bên cạnh. Người đàn ông múc nước rửa mặt, rồi đưa cho người phụ nữ uống, cả hai cùng cười vui. Người đàn ông té nước vào người nữ đáp trả, cả hai người cười đùa bên suối. Đàn voi cổ đại uống nước và phun lên trời, một con kêu nhẹ. Người đàn ông quỳ bên suối chỉ vào một con cá đang bơi, mắt sáng lên niềm hy vọng, người nữ quan sát bên cạnh. Một con ngựa vằn cổ đại uống nước một mình bên suối, tai vểnh lên cảnh giác. Người đàn ông lại dùng tay múc nước lên uống, nước nhỏ giọt, người nữ mỉm cười quan sát. Ở một góc khác, có thêm đàn linh dương và ngựa vằn đến uống nước, chúng hòa hợp bên dòng suối trong. Hai người đi dọc suối tay trong tay, trao nhau ánh mắt trìu mến. Hai người tiếp tục đi, bóng dáng họ phản chiếu dưới ánh hoàng hôn màu đỏ. Hai người họ đang đi về phía chân trời, họ chính là những người luôn giữ gìn nhịp đập sức sống mãnh liệt của rừng xanh. Trải qua hàng triệu năm tiến hóa, người Homo erectus từ thời tiền sử, họ chính là tổ tiên của loài người chúng ta ngày nay. Rừng cổ đại năm xưa nay lại càng trở nên hùng vĩ, đàn chim bay lên, như lời nhắn nhủ nhịp đập rừng xanh sẽ còn vang mãi. Hai người ngồi bên đống lửa trong hang, người đàn ông ôm người nữ trong ấm áp, bóng rừng tối đen đặc ngoài cửa hang. Hai người ôm nhau, họ mỉm cười, họ là biểu hiện cho một sức mạnh từ thiên nhiên. Người đàn ông săn bắt để nuôi sống gia đình, người phụ nữ sẽ luôn là người giữ lửa. Ngọn giáo và ngọn lửa đã biến thành cây xanh con, chúng là biểu hiện một rừng xanh luôn rộn ràng những sự sống. Những người Homo erectus họ đã luôn kiên cường và dạy cho chúng ta bài học từ quá khứ về rừng. Đừng bao giờ để rừng bị tàn phá, hãy trồng cây, yêu thương và bảo vệ lấy rừng. Hãy chung tay làm sạch trái đất, gìn giữ màu xanh cho tương lai, tất cả chúng ta hãy hành động ngay. Đây cũng là thông điệp mà tổ tiên của loài người đã truyền lại cho thế hệ ngày nay về tình yêu quê hương, đất nước. Hãy hòa mình vào thiên nhiên để thấy mình cần có trách nhiệm. Nếu tất cả cùng chung tay, màu xanh của rừng sẽ luôn luôn được hồi sinh và phát triển một cách bền vững. Hãy bắt đầu ngay thôi. Xin đừng chần chừ gì nữa, hãy cùng đăng ký kênh để lan tỏa thông điệp nhịp đập của rừng xanh.